Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh rất là ngon luôn, với cách làm đơn giản, không cần phải đợi chờ mà mình làm thiệt là nhanh. Món bánh này có tên là churros, một món bánh ngon của người Tây Ban Nha. Bánh thơm nè, giòn rụm luôn, rất phù hợp nếu mà mình bận rộn trong những bữa tiệc mà mình cần một món tráng miệng thiệt là ngon đó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh churros với Diễm nha. Đầu tiên á, mình đi chuẩn bị cái phần đường để mình tẩm vào bánh sau khi chiên xong. Diễm có 100g đường. Để tạo thêm cái mùi thơm á, thì mình sử dụng bột quế, ở đây là 2g. Cái bột quế này thì mình nên có ha, tại vì nó tạo thêm cái mùi thơm rất là đặc biệt cho cái bánh churros. Mình trộn cho đường và bột quế á, nó hòa đều với nhau. Mình để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị sẵn bột để mình cho vào lúc mà mình nấu xong cái phần nước và bơ. Thì bột á, Diễm sử dụng bột mì đa dụng á. Đây là cái gói bột mà Diễm dùng của Na Uy thôi. Cái hàm lượng protein của nó là 11,2%. Mình sẽ cần là 150g ha. Nếu mà ở Việt Nam thì mình sử dụng bột mì số 11. Tiếp theo mình cần 3 cái trứng gà, thì trứng này á, Diễm cân luôn vỏ là nó từ 62 cho tới 66g. Trứng để trong tủ lạnh lấy ra làm liền cũng được nha. Lấy một cái nồi đó, Diễm cho vào đây 75g bơ có muối. Và mình cho thêm 1g muối, còn nếu mà mình sử dụng bơ không có muối thì mình cho 2g nha. Về đường á, thì mình sẽ sử dụng là 30g. Diễm đông thêm vào đây 250ml nước. Bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp và mình bật cái lửa lớn ha. Mình sẽ nấu cho phần nước nó sôi và làm tan bơ. Mình khuấy cho đều ha, để cho bơ nó nhanh tan hơn đó. Khi nước vừa sôi á, thì bơ nó cũng vừa tan là được. Còn nếu mà nước sôi bơ chưa tan thì mình hạ xuống lửa nhỏ tí xíu để cho bơ tan hoàn toàn nha. Kiểm tra thấy bơ đã tan hết và nước sôi như vậy thì bây giờ mình tắt bếp ha. Lưu ý là mình sẽ tắt bếp luôn. Thì cái nồi nó vẫn còn nóng, vì vậy nước vẫn còn sôi. Nhưng mà mình sẽ cho liền 150g bột mì đa dụng vào. Và mình dùng cái cây phết bột đó, mình trộn theo một chiều thiệt là đều. Để cho bột á, nó hòa đều với phần nước. Thì có thể bột á, nó sẽ bị vón cục lại. Vì vậy mình dùng cái cây phết bột á, mình sẽ làm cho những cái cục bột mà nó bị vón lại nó tan ra thiệt là đều nha. Mình vẫn để trên bếp như vậy mặc dù bếp đã tắt. Đó, mình trộn và mình miết như vậy để cho bột nó tan đều với nhau. Thì lúc này á, bột nó chín khoảng chừng từ 20 cho tới 30% mà. Khi mà mình thấy á, bột không còn vón cục nữa thì mình nhắc khỏi bếp. Mình sẽ được cái hỗn hợp bột lúc này nó đặc ha, và nó mịn. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm cũng tiếp tục Diễm trộn tí xíu, khoảng chừng 15 tới 20 giây. Mình thấy bột nó hơi cứng ha, nhưng mà không phải thiệt là quá khô, như vậy là đạt nè. Nó hơi tróc khỏi cái nồi tí xíu. Bây giờ mình bắt đầu mình cho trứng vào, tùy cái dụng cụ nhà bếp nào mà mình có đó. Mình có thể sử dụng cái máy trộn bột đứng như vậy. Mình sử dụng cái đồ quết chữ khô này để mình trộn bột ha. Sử dụng cái máy này thì mình làm rất là tiện và nhanh, bột nó trộn đều lắm. Còn nếu mà mình không có đó thì mình sử dụng cái đồ gì mà nó cứng như là cây đũa bếp, hoặc là mình có thể sử dụng 3-4 cái chiếc đũa mình dùng để mình trộn cũng được. Hôm nay á, thì Diễm sử dụng cái máy đánh trứng cầm tay và Diễm sử dụng cái cây xoắn này nè để mình trộn ha. Máy này cái công suất của nó là 350W, thì Diễm để cái số 2 Diễm trộn á. Mình cho từng cái trứng gà vào trong cái nồi bột nha. Cho trứng vào á, thì mình bật máy lên và mình trộn theo một chiều. Trộn cho tới khi nào mà mình thấy cái trứng á, nó hòa đều hết vào trong bột. Cái cách làm bột này á, thì giống như là mình làm bột của bánh su vậy đó. Nhưng mà mình không mang nướng mà mình sẽ mang chiên. Rất là nhanh và tiện và dễ thành công hơn. Bột của bánh churros này á, thì thật ra rất là dễ làm, nhưng mà cũng khó một cái là cái khâu trộn bột này á, cái bột nó dễ bị cứng hoặc là nó quá mềm. Thì Diễm cũng làm thử nhiều lần đó, và Diễm ra cái công thức này thì Diễm thấy nó rất là chuẩn. Sau khi mình thấy nó đều thì mình tiếp tục cho cái trứng thứ hai vào và mình cũng đánh cho nó đều hết ha. Nếu mà mình không có máy á, thì mình cũng trộn bằng tay cũng theo một chiều, nó hơi mỏi tay tí xíu nhưng không phải là không được nha.
thành phẩm ra thì cũng rất là ngon luôn. Sau khi mình thấy đều rồi, mình tiếp tục cho cái trứng gà thứ ba. Và cái trứng gà thứ ba này sau khi mà mình trộn đều hết, mình sẽ được một cái hỗn hợp á, nó không phải là quá đặc mà cũng không phải là quá mềm ha. Khi mà mình trộn xong á, mình kéo cái cây đánh bột hoặc là cái đồ trộn của mình lên, mình thấy tạo thành một cái hỗn hợp nó dẻo nhưng mà nó không phải chảy. Trường hợp mà nếu cái hỗn hợp này sau khi cho hết 3 cái trứng gà mà nó vẫn đặc á, thì mình đánh thêm một tí xíu trứng gà, lòng đỏ với lòng trắng nó tan đều với nhau rồi mình cho vào từ từ ha. Đó, cái hỗn hợp đạt là nó phải như vậy. Không quá đặc cũng không quá mềm. Khi kéo nhẹ mình thấy nó dẻo ha. Như vậy thì mình nặn ra rất là dễ và cái bánh lúc mà chiên xong ngon lắm. Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani giúp cho cái bánh nó thơm hơn. Và mình trộn cho vani nó hòa đều với hỗn hợp trứng bột này. Để sang một bên á, bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần dầu để mình chiên bánh, không cần để cho bột nghỉ nha. Dầu á, thì Diễm sử dụng dầu hoa hướng dương và nhiệt độ chiên tốt nhất á, là 180 độ C nha. Khi mà dầu nó nóng đạt rồi á, thì bếp Diễm có 9 số đó, Diễm sẽ hạ xuống số 7 và Diễm giữ như vậy để Diễm chiên. Mình dùng một cái túi bắt bông kem và cái đầu này nè để mình nặn cái bánh thì đẹp hơn. Còn nếu không có thì mình sử dụng cái túi ni lông bình thường cũng được, mình cho bột vào mình nặn. Mình lưu ý là mình cắt á, đừng có to quá ha, tại cái bột này nó cũng hơi đặc á. Nếu mình cắt to quá lúc mà mình nặn thì cái đầu khuôn này nó dễ tuột ra ngoài. Với cái công thức bột này á, thì Diễm thấy nó vừa đủ với lại cái túi này luôn. Mình cho hết vào ha. Sau khi cho vào rồi á, thì mình túm cái túi lại và mình mang mình đi nặn mình chiên. Mình đừng nên để trong cái ly thì cái đầu nặn á, nó dễ bị thụt vô trong, nó làm cho cái bột nó chảy ra ngoài. Lúc mà túm bột lại á, mình cũng cố gắng mình dàn đều cái bột ở trong cái túi ha, để khi mà mình nặn nó không bị những cái bọng khí đó. Tùy mình thích bánh dài hay ngắn, nhưng mà Diễm thấy mình chỉ nặn nó khoảng cỡ bằng một cái ngón tay trỏ của mình á, là vừa con. Và mình dùng kéo đó, mình cắt. Mình không có nên chiên nhiều cùng lúc ha, tùy cái chảo to hay nhỏ đó. Mình nên chừa đủ cái khoảng trống để những cái bánh khi mà mình nặn xuống nó không có bị dính vào lại với nhau. Sau khi bánh nổi lên trên mặt dầu á, mình đợi khoảng chừng 30 giây là bắt đầu mình trở bánh ha. Thì bánh nó sẽ nở phồng lên. Với cái công thức bột này á, Diễm thấy ngon ở chỗ là khi mà mình chiên xong á, cái vỏ nó rất là giòn mà bên trong nó mềm chứ không phải là khô cứng ha. Tại vì Diễm cũng đã có ăn thử rất là nhiều cái bánh này theo nhiều cái công thức á, thì Diễm thấy công thức này cái bánh nó vừa thơm nè, bên ngoài giòn rụm và bên trong mềm, ngon lắm luôn. Thời gian để bánh chiên đạt á, là từ 3 cho tới 4 phút. Và Diễm lưu ý là cái bánh này á, mình nên chiên cho nó chuyển sang cái màu vàng hơi nâu chút xíu nha. Thì mình để á, nó giòn rất là lâu. Còn nếu mà bánh nó vừa vàng á, mà mình đã vớt ra rồi á, thì khi mà vớt ra ngoài xong á, mình để khoảng chừng 5-10 phút á, thì cái bánh nó mềm, nó lại không có ngon. Nếu mà mình không có cái đồ để mình đo nhiệt độ của dầu á, thì mình có thể nặn một cái cục bột nhỏ mình cho vào. Mình thấy bột nó sôi ha, và nó nổi lên trên á, là dầu đạt. Mình đừng có chiên cái nhiệt thấp quá, tức là dầu nó nguội á, thì cái bánh nó không có nở lên được và nó bị thấm dầu á, ăn rất là ngán, không có ngon. Bánh lúc này thì Diễm thấy nó đã đạt rồi nè. Cái màu vàng và đậm ha, không phải là quá nâu. Khi mà vớt ra thì mình có thể lót cái khăn giấy nhà bếp á, để thấm dầu. Còn Diễm á, thì Diễm dựng nó lên trên cái đây á, cho dầu nó chảy xuống thôi. Vớt ra thì mình để cho bánh nó nguội khoảng cỡ chừng 30 giây cho tới 1 phút á, rồi mình mang mình tẩm đường nha. Lăn đều bánh qua đường, vậy là mình đã làm xong cái món bánh churros rồi đó. Nhà Diễm á, thì ăn như vậy đã thấy rất là ngon rồi. Còn nếu mà mình thích cho nó đặc biệt hơn nữa thì mình có thể làm thêm cái sốt sô-cô-la. Thì mình sẽ sử dụng cái sô-cô-la dạng nấu và kem tươi. Diễm có lưu ý là cái sô-cô-la đó mình nên chọn cái hàm lượng cacao á, nó khoảng cỡ từ 30 cho tới 40% thôi, đừng có cao hơn. Tại vì Diễm cũng có làm thử cái hàm lượng cacao mà 70% á, thì cái sốt đó nó đắng quá, nó không có ngon ha. Và để làm á, thì mình dùng 100ml kem tươi đó, mình bắt lên bếp, mình nấu cho nó sôi. Sau đó mình bẻ cái sô-cô-la là 100g. Mình cho cái kem tươi nấu nóng vào, mình khuấy cho cái sô-cô-la nó tan đều ra là mình được cái sốt sô-cô-la rất là đơn giản. Bánh này thì Diễm thấy mình chiên mình ăn liền là ngon nhất.
mình để sau 2 tiếng thì nó sẽ không còn độ giòn như là lúc mình mới chiên nữa. Bánh này thì đảm bảo những em nhỏ rất là thích. Ông xã Diễm người lớn mà anh cũng mê bánh này lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món bánh churros thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.